Got me to eat. Yeah, now we got salad. Yeah. Who's ready to get drunk with the uncles? Ai đã sẵn sàng để nhậu với các cậu mày à? Chào Black à. Yo, what's up anh Túy? Khỏe không? Dạ khỏe. Hôm nay anh Túy với mình sẽ gặp những nhân vật rất là vãi lồn luôn anh Túy. Thế à? Cực kỳ vãi lồn. Ok, vậy tốt. Anh cũng về sơ sơ là có một người rapper ở phía Bắc á và một cái rapper ở bên Sài Gòn. Đúng rồi anh. Nói chung là câu chuyện này thì ai ở trong cái scene của em cũng tò mò muốn biết hết trơn á. Bản thân em cũng vậy không? Yeah, I'm the same with that motherfucker, you know what I'm saying? Yeah. It's like em thực sự muốn là để xem coi hai người này sẽ nói cái gì hôm nay coi nó có thú vị và đủ lôi cuốn mình hay không. Yeah. You know what I'm saying? Cái đó là cái chuyện này là bị bao nhiêu năm rồi? Giờ cái chuyện này nó cũng được cỡ 3-4 năm rồi. 3-4 năm rồi. Nhưng mà bây giờ cái góc nhìn của mọi người nó thay đổi cũng nhiều rồi, cho nên là em muốn là có một Đúng cơ rồi, hội. là bây giờ hai người có suy nghĩ cái khác nhau rồi. Đúng rồi. Hay nào. Nhưng là cái đó là cũng giống vào là cái chuyện của Biggie Small và Tupac lúc hồi xưa bên Mỹ là East Coast, West Coast, đúng không? Đúng rồi, đầu tiên vốn dĩ cái nền tảng lý hop là ai cũng muốn represent mà. Represent một cái gì đó. Đúng rồi, ai cũng muốn mạnh mẽ. Ta cái gì khác là muốn đua nhau. Nhưng mà bây giờ là sẽ mời hai người lại để cho là làm hòa bình. Đúng rồi. Nói hòa bình thì cũng hơi quá, như là mình chỉ muốn ngồi xuống để nói lại về mình, tại vì giờ ai cũng đã khác rồi. Cũng đã trưởng thành là cũng kinh khủng hơn hồi xưa rất nhiều rồi. Cho mọi người nhìn thấy một cái góc nhìn nó đặc biệt hơn một tí. Ok. Anh Túy, thiệt ra thì cái đặc biệt của hai nhân vật này là hai người đại diện cho hai cái khu vực khác nhau và mang cái màu nhạc rap khác nhau, phải không? Đối với em á thì Bibo như là cái người mang cái sức ảnh hưởng rất là mạnh ở khu vực miền Tây vậy đó. Tức là thật sự là một người mang sự ảnh hưởng rất nhiều với những nghệ sĩ trẻ sau này, rất nhiều người ảnh hưởng bởi cái style và phong cách cũng như là cái flavor của anh Bibo. Thì còn Ramastic á thì theo em thấy nha, chắc đỉnh mẹ nó nhất ngoài Bắc luôn rồi. Thì cái người này có cái vị rap bữa mới nhớ cho con em anh nghe không? Mới nghe xíu mà thấy thích rồi, rõ ràng sự thật là như vậy luôn đó. Tức là ít ai mà có thể có sức ảnh hưởng đến những người trong khu vực miền Nam như là Ramastic luôn á. Bản thân em nhìn thấy như vậy. Nên là nếu mà cái sự hiện diện này của hai người ngày hôm nay cái show của mình nó là một cái niềm vinh dự cho em với anh luôn á. Thật sự là họ rất là vãi lồn. Tôi sẽ vãi lồn. Ok, nên mình ăn gì anh? Thì bây giờ là anh đang xẻ gà, là anh nấu và gừng, có ớt, có hành tỏi, có dao mè, có xào cumin, có cái nước bò nữa. Xong là anh sẽ làm cái salad chung và cà rốt, cà chua, và là cái sauce mình đổ ở trên, mình hàng chung vào cái chicken salad là gà salad gà. Xong là mình bỏ chút là cái sauce ở trên là chocolate đen, bơ và mật ong. Em đã sẵn sàng ăn đó. Đói bụng chưa? Rất sẵn sàng luôn rồi. Em chuẩn bị cả buổi sáng không ăn gì, để em tới gặp anh rồi đó. Chúc là cho em mấy cái miếng xương ăn chút. Khốn nạn. Yo, Black. Em chào anh Túy. Khỏe không? Dạ em khỏe. Sao? Biết tới đây chị không? Đầu tiên thì có nghe Black nói về cái việc là lên đây để ăn, thưởng thức món đồ ăn của anh Túy. Ăn cái này được không? Dạ được. Được đúng không anh? Tất cả mọi thứ này em đã đi rất xa lên đây, em rất muốn ăn, thử qua những cái lời nói của Black về món đồ ăn của anh Túy. Không có thứ đâu, ở đây là phải thật hết. Đúng rồi, mình đến đây để mình nói chuyện thật. Phải không? Dập về. Rồi, em bao lâu rồi là không có gặp lại hả? Thôi bây giờ là trước khi nói chuyện gì là bây giờ là mời uống nước nha. Cảm ơn anh. Rồi, không say cũng về. Không
không về. Thôi bây giờ là bác lo đi. Để em lấy đá cho mọi người nha. Thì để cho anh sắp xếp mấy đồ ăn nhé. Yeah, okay bro. Hôm nay là mình sẽ ăn chicken salad, cá salad á. Và có bánh mì tỏi và phô mai, xong là mình có cái bánh chocolate. Em thích đồ béo. Do đó là sợ là mọi người tới rồi, xong là đi đau là thấy ốm liền, nó là tùy đâu cho ăn. Đồ ăn ở Túy là em nghe Black Car nói là ăn sẽ bị nghiện nên em rất là thích. Dạ xin lỗi, nếu là không bị nghiện là đi học lạc. Black Car chung khẩu vị với em, thật ra tôi thích ngọt và thích béo. Đó đấy là cái này là ngọt bèo bạo đằng luôn. Okay, let's kick Rồi. it. Okay, cheers, brothers. Cheers bro. To the future. Thì hôm nay cái bản chất của cái cuộc gặp ngày hôm nay là em sẽ là như là một người với em với anh Túy sẽ là người hỏi hai người một số câu hỏi mà bản thân em cũng tò mò, cũng như là đại đa số những người khác cũng tò mò. Nhưng mà mình sẽ đi sâu vào câu chuyện hơn khi mình ra bàn chút xíu nữa, đúng không anh Túy? Dạ, rồi bây giờ là anh mời mấy người ngoài bàn ăn cơm. Ok. Cảm ơn. Bây giờ anh muốn mời mấy người tới nhậu và cacao. Yeah, cheers. Cheers. Chúc sức khỏe, chúc sức khỏe, chúc sức khỏe. Có Blacker là người rapper, rồi có Remaster cũng là người rapper, rồi có People là người rapper, thì anh là không phải là người rapper. Nhưng anh muốn hỏi là rap Việt ở Việt Nam á, hồi xưa là khác, bây giờ là khác như thế nào? Theo em á thì rap ngày xưa là đam mê, còn rap bây giờ có thể xem là một cái nghề. Dạ. Nó khác nhau rất nhiều. Còn chú thấy sao? Rap Việt ngày xưa hầu hết là giống như đứa trẻ con, Dạ. làm thích làm gì làm, Dạ. thoải mái vô tư. Bây giờ thì bắt đầu có những bắt đầu đứa trẻ con biết nghịch ngợm nhiều trò hơn, bắt đầu quậy một cách có tổ chức hơn. Với cái kinh nghiệm của hai anh em mà đã từng tham gia qua cuộc chiến Bắc Nam mà như mọi người có từng hay nói, thì cái mặt tích cực và tiêu cực của nó là cái gì? Theo chú thấy sao? Tôi thì đối với bản thân tôi nhé, tôi chơi hip hop từ ngày xưa rồi, từ khi mà hip hop mới vào thị trường Việt Nam thì mình cũng chỉ là một thằng nhóc tò mò thôi, lên mạng và cảm thấy dòng nhạc này phù hợp với mình và tìm hiểu nó và để theo đuổi nó. Thì rap ở Việt Nam nó không giống ở Mỹ, nó không có những cái conflict mang tính đường phố như là súng ống rồi là gang hay băng đảng. Nó chỉ có ở, nó cũng có những cái mặt trái của xã hội, rồi cũng có những cái conflict, có những cái mâu thuẫn. Nhưng mà tức là nó vừa có nó vừa không có luôn. Nhưng mà nó mang theo một hình thức khác. Đúng rồi, của Việt Nam hơn. Đấy thì cái thời kỳ đấy cũng là thời kỳ mà internet cũng mới phát triển. Đó, và cũng như tất cả những thằng thanh niên hay là trẻ con khác đều muốn tìm một nơi để mà thể hiện bản thân mình và giải quyết những cái điều mà bọn nó đang nhức nhối trong người. Đó là cái xu hướng chung, nên là vì thế nên là mới sinh ra cái trận beef rồi trận diss battle, bởi vì không cùng quan điểm với nhau mà không thể giải tỏa được ở đâu khác ngoài nơi mà duy nhất có thể có tiếng nói là trên internet. Đó, và chơi hip hop thì nó có một cái văn minh nữa là những cái lời, những cái lyric bài hát, rồi những cái bức xúc của mình có thể mang lên nhạc và thể hiện trên nhạc được, và qua đó nó cũng có thể đánh giá được con người của mỗi người. Đó, và chính vì thế nên là những trận beat, trận battle đấy lại là cái nơi mà để tất cả mọi người tỏa sáng dễ dàng nhất và thể hiện cái tôi, thể hiện cái quan điểm của bản thân mình một cách rõ ràng nhất. Vậy thì theo anh thì sao anh Kỳ? Nếu mà xét như ngày xưa á, thì tiêu cực nó nhiều hơn. Tại vì khi mà ngày xưa anh bắt đầu chơi rap thì ở ngoài Bắc rất là ít, nhưng mà ở trong đây thì những cái va chạm thực tế nhiều. Có những va chạm nó mang lại hậu quả rất nặng, tức là có người phải nhập viện kiểu Việt Dragon đó. Rồi ngày xưa là rất là tiêu cực. Thì ngày đó người ta không có một khái niệm rõ ràng về nhạc rap, nên người ta không thể gọi với nhau là tụi mình đang so trình. Chỉ là tao biết rap, mày cũng biết rap, giờ tao không đồng ý cái rap của mày. Nhưng mà dần dần sau này thì rap Việt bắt đầu có cái kiến thức rõ ràng hơn về rap và hip hop á, thì họ quyết định nó chọn cái việc sử dụng âm nhạc rap theo một cách hip hop hơn, thì nó lại mang về cái tính tích cực nhiều hơn. Nên là rap nó đang trưởng thành dần, thì cái việc tích cực đầu tiên đó là xuất hiện cái buổi nói chuyện ngày hôm nay.
Cheers baby. Cheers. Câu nói rất là bia. We got deep. Có thể là we got beef, but now we need peace. Đúng không? Got deep to eat. Hòa bình thì nó mang lại Yeah, we got chicken salad instead of beef. hòa bình mới có thể mang lại sự phát triển được, còn nếu mà chiến tranh nó chỉ mang những cái phân ly thôi, không có được mang lại lợi ích gì nhiều lắm. Nhưng mà tiêu cực xảy ra nó vẫn kèm những cái tiêu cực sau này, những kiểu những cái việc đồn tai nhau, những cái việc đồn thổi và cái cách hình dung rap Việt ở trong đầu của những người nghe nhạc á, họ đã hình dung rất sai. Nó mang cái nào cũng có cái mặt còn lại của nó, nhưng mà thật sự nếu mà cảm nhận thì rap Việt đang phát triển rất tốt, Rất tốt, thực sự. rất tốt. Nó cũng giống như một mô hình thu nhỏ của Đúng xã rồi, hội thôi. đúng rồi. Mỗi con người đó là một con người khác nhau, thể hiện mình qua cái âm nhạc đó. Mình tìm cộng đồng người giống mình, hoặc là fan của người đó. Theo mấy anh em á thì hiện tại á, nghệ sĩ ở Việt Nam thì đa số những rapper ở Việt Nam bây giờ nói chung á thì họ đã bắt đầu kiếm được nhiều tiền rồi, đó là sự thật luôn. Thì theo anh em á, thành công trong hip hop ở Việt Nam là gì, và theo như anh em thế nào là thành công đối với mỗi người á? Đối với bản thân Ramastic thì thành công, một người nghệ sĩ được coi là thành công khi mà họ làm được bất cứ cái điều gì mình muốn và họ có đủ tiềm lực để làm những điều đó. Đấy là một người thành công trong con người. Chứ không phụ thuộc vào một cái gì hết đúng Không không? phải phụ thuộc vào bất kỳ, mà có thể tự do sáng tạo, tự do làm ra những sản phẩm của mình mà không lo ngại bất cứ điều gì. Còn theo anh chỉ mong rằng là mình sẽ trong cái sự nghiệp rap của mình, hoặc là suốt cái cuộc đời mình có thể rap được á, làm được một bài nhạc nào đó có thể gắn liền với thời gian á. Anh đang rất mong cái điều đó, mong là mình sẽ chạm tới được cái cảm giác đó. Thì tất cả những người nghệ sĩ xung quanh mình hay rapper, tất cả mọi người đang mong muốn được điều đó. tất cả mọi nghệ sĩ đều muốn là có thể là được bài nhạc mà chiến thắng được bài kiểm tra của thời gian. Đúng rồi. Tức là mỗi giai đoạn mọi người đều sẽ nghe bài đó theo từng cái cung bậc cảm xúc khác nhau về cả thời đại này thời đại kia. Đó là cái thứ cuối cùng mà thực ra bất cứ nghệ sĩ nào cũng hướng tới, một bài nhạc chiến thắng được cái bài kiểm tra của thời gian. Nhưng mà tiếc là cái việc đó nó lại phụ thuộc một ít vào may mắn. Mình cần một chút xíu trong cái quãng đời làm nghệ thuật của mình đó. So the question that I want to ask is, how is underground Vietnamese rap different from popular Vietnamese rap? What are the two main differences? Theo em nghĩ thì nó ngày xưa thì nó khác biệt hơn, nó rõ rệt hơn. Tại ngày xưa nhạc rap nó thiếu chuyên nghiệp lắm, nhạc rap underground họ thiếu chuyên nghiệp rất nhiều, thì cái khoảng cách nó rõ ràng hơn. Thì mainstream giống như là được theo em được biết thôi nha, cái kiến thức của em cũng không có rộng về bên mainstream lắm, thì em tiếp xúc cũng rất ít người. Nhưng mà nếu mà mainstream họ có truyền thông, có công ty bảo trợ, có bảo vệ hình ảnh, có quản lý và tất cả mọi thứ, thì khác với underground ở chỗ đó. Thì hiện tại thì underground cũng đã bắt đầu có những cái mô hình đó hoạt động ở underground, nhưng mà cái âm nhạc underground hiện tại nó sẽ hơi cứng cáp hơn một tí, và nó thường phục vụ bản thân người nghệ sĩ hơn là phục vụ công chúng, như là giải trí truyền. Họ giải trí thì họ sẽ phục vụ những người nghe, còn đây là phục vụ bản thân người rapper và cố gắng tìm những người giống cái màu của mình. Dạ, giống như một cái gia đình nè. Dạ đúng rồi. Tạo ra một cái giống như một gia đình và một cái tôn giáo nữa. Nếu mà rộng lớn hơn thì gọi nhạc rap giống như một cái tôn giáo đang đi truyền đạo cho tìm những người giống mình đó. Rồi thì sẽ bro. Không biết nhạc luôn à? Oh shit. Thì cái đó là tốt. That's good. Thì em giống nhau. Yeah. Theo góc nhìn của Ramastic thì sao? Thật ra theo góc nhìn của Ramastic thì underground giống như kiểu là ít được nhiều người biết đến hơn, thì gọi đơn giản gọi là underground thôi. More money. So if you start out in the underground and then all of a sudden you become popular and you start becoming mainstream, are you a sellout? Đối với bản thân mình ấy, thì nó không quan trọng là underground hay mainstream, quan trọng là sản phẩm hay hay sản phẩm dở. Đó, thấy không? Sản phẩm chỉ có hay và dở. Và càng lên mainstream, càng nhiều tiền, càng nổi tiếng thì càng có nhiều điều kiện để làm được những sản phẩm hay, những sản phẩm hoành tráng hơn. Underground thì tự do hơn, bởi vì họ không còn phải lo về những cái áp lực về lượt view, lượt xem. Nhưng mà bây giờ mainstream cũng đâu có phải nhiều cái điều lo nữa. Cái điều áp lực duy nhất với họ là điều áp lực đối với những nghệ sĩ mà có công ty đứng ký hợp đồng, có record deal đứng ở sau ký hợp đồng, thì họ sẽ phải họ sẽ phải kiểu thỏa thuận với bên công ty về cái con đường của mình đi, về cái hình ảnh của xây dựng. Còn underground thì được cái là tự do hơn, tuy nhiên thì sẽ hạn chế hơn về mặt kinh phí hay là cũng như là về mặt các cái công nghệ để mà
Là sử sản dụng phẩm hoàn thiện nhất. đó để làm được sản phẩm hay và sản phẩm dở vậy thôi. Ok, thì theo như anh em thì các anh em cần gì từ nhạc rap và mong muốn rap Việt trong tương lai sẽ như thế nào? Theo từ quan điểm riêng của mỗi người nha. Bản thân Ramasek thì đang muốn tìm kiếm những cái tại vì nhạc rap thực ra là mình lấy ý tưởng mượn và học tập từ US Đúng rồi. và những nước khác. Đấy, nên là mình đang muốn khai thác những cái yếu tố mà mang tính Việt Nam hơn ở rap. Đấy, vì Việt Nam mình có một cái hay là về văn học, về thơ, về văn hóa của Việt Nam rất là đặc trưng và rất là đặc biệt và không bị giống bất kỳ một nơi nào. Nên là ở Việt Nam thì thơ rất là phổ biến và thơ nó cũng có nhiều nét tương đồng với cả rap. Đúng, rất tương đồng. Nên là những cái đó mình có thể khai thác và có thể làm tôn vinh nó lên và tạo ra được những cái nét độc đáo riêng cho rap, mà nhất là khi gọi là rap Việt thì nên có những cái nét độc đáo, những cái điểm đặc trưng của Việt Nam. Đấy là cái mà mình đang muốn trong tương lai hiện tại và tương lai gần và tương lai xa nữa, là khai thác được triệt để những cái yếu tố này. Thì bản thân Black cũng nghĩ là người Việt mình có rất là nhiều cái sự đặc biệt so với những người xung quanh Đông Nam Á mình luôn. Tức là cái màu sắc người Việt mình nếu mà thực sự được làm tốt và làm đúng nghĩa đó thì mình cũng chẳng thua kém về những nước đang mạnh về ngành giải trí đâu. Vì cái màu sắc của người Việt mình rất là hay. Thứ hai là cái bảng chữ cái mình dùng nó là alphabet nữa, nó là dễ tiếp cận với thế giới hơn, là thế giới xài cái alphabet. Tức là điều may mắn cũng như là phúc lành của nhạc rap Việt vậy đó. Thì mình chỉ mong là trong tương lai xa hơn đó là rap Việt đã thực sự tìm được chỗ đứng của mình trên cái thị trường quốc tế, không chỉ riêng là trong cái khu vực nước nhà mình nữa. Theo anh Kỳ thì sao? Điều anh nghĩ nha, nếu mà cần ở nhạc rap á, thì anh mong là mọi người cần ở nhạc rap cái việc thành công tìm kiếm là thu nhập. Còn nếu mà mọi người cần ở hip hop á, thì đầu tiên là niềm vui. Rồi giống như Ram nói vậy đó, là cái fit cái màu miền Tây là cái màu Việt Nam của mình vô trong đó. Thì anh có hơi chi tiết một xíu, đó là anh mong cái miền Tây, anh đang cố gắng để làm một cái gì đó để cho người ta biết là miền Tây có một cái nhạc rap miền Tây. Nó sẽ là cái màu thuần miền Tây. Trong cái sự nghiệp của anh là anh Represent, đúng rồi. baby. Chỉ mong là miền Tây nó ok là ok, chứ không dám nghĩ gì to lớn lắm. Be proud of where you come from. Yeah. Hip hop is a lifestyle. Yeah. Ôi thôi, câu hỏi cuối cùng muốn dành tặng cho các anh em trước khi mình kết thúc chương trình nhậu với các cậu rồi nè, thì là theo như anh em á thì cốt lõi của nghệ thuật là gì? Còn hơi deep xíu. Cốt lõi của nghệ thuật hả? Cốt lõi của nghệ thuật. Phải làm nghệ thuật? Tại sao nghệ thuật là phải tồn tại trên cái thế giới này? Cốt lõi của nghệ thuật theo anh nghĩ đó là cái tôi của bản thân thôi. Ai cũng đều chứng minh cái tôi của mình, để chừng nào đúng thì thôi. Nhiều người, bao nhiêu người công nhận nó đúng thì thôi. Ai cũng nói là tôi là đúng nhất, tôi là đúng nhất, tôi làm cách này cách đúng nhất nè. Thế mình cứ liên tục chứng minh để cho nhiều người công nhận hơn nó thì tốt thì thôi. Và lý do mình làm nghệ thuật đó là mình đại diện một cái lối sống, một cái văn hóa nào đó mà người ở nhà hàng khán thính giả họ muốn nghe, họ muốn sống như vậy nhưng mà chưa được. Thì mình là cái người đại diện cái đó. Đối với tôi thì nghệ thuật nó giống như kiểu là một cách mà thể hiện cách nhìn của mỗi người, mà theo cái cách mà nó lãng mạn và nó hơi siêu thực một tí. Vì cuộc sống này nó nhiều phức tạp và con người sinh ra để khám phá. Nên là cái nghệ thuật là cái để chúng ta nhìn và cảm nhận cuộc sống theo một cái cách mà nó không thông thường, không phải là chỉ bằng những giác quan bình thường của mình, mà nó được thể hiện ra để vượt tầm những cái đấy một chút. Nhiều người thì đã nói là nghệ thuật là sự thật, tức là mình sử dụng sự thật theo một cách nó tinh tế nhất để cho nó đến được tai người nghe, ở tùy vào cái ngữ cảnh, tùy vào cái môi trường mà mình lớn lên đó. Tức là vốn dĩ thì nghệ thuật chỉ để nói là những tiếng nói đang hiện hữu trong xã hội đương đại theo một cách riêng, để cho nhiều người có thể nhìn thấy nó mà không cần phải trải nghiệm điều đó. Đôi khi nó tốt, đôi khi nó xấu. Nó là cái góc nhìn đấy của mỗi người. Đúng rồi. Nên người nghe sẽ cảm nhận cái chuyện đó và họ sẽ cảm thấy là mình đang trải cái chuyện đó luôn. Đúng rồi, một cái kinh nghiệm để tránh sau này lỡ cái là một kinh nghiệm không tốt thì bạn đỡ phải va vào cái kinh nghiệm đó. Bạn được nghe trước về cái điều đó. Hên xui nó nghe nhạc mình theo góc độ nào nữa. Có thể nó tốt thì sao? Xong rồi chuyển qua nó thì không. Bring the dessert out. Yeah. Okay, today we have a beautiful orange chocolate almond cake with a dark chocolate honey butter glaze. So
I hope you enjoy. I know I will. I will. Yes. So how about you, Túy? What is your definition of art? Art comes in many forms. You know, you can be like these guys, rapper. You can be a designer. You can work in wood, fashion. I think for me, art is a way to express yourself and show people sort of who you are and how different you can be. Dạ. Yeah, that's a good answer, bro. This worth it for a cheer. Yeah. Cheers, baby. It's like the ending of the world. One last thing. Every show, we're going to be coming out with a different poster, and we would like to present each of you with a poster that we're going to all sign. You know, so this is the poster. Is going to have chocolate on it. Today, it's called Neutral Ground. Nhậu với các cậu. Yeah, we're go. Okay. So, who wants to come and drink with uncles? Ai đã sẵn sàng đi nhậu với các cậu? Mày á? Yes, baby. Thô đi ông ơi.